Tráng mờ mờ dệt tin tuông cuốn trung khuôn chuột chạy chúa mặc eo mũi đi chạy trên bố chụp hình mẹ khai thác ăn mứt dừa cắn hạt dưa tại mùa chua cũng là thế. Áo đẹp đâu xem nào. Trời ơi đẹp thế.
ra. Chị. Nó đẹp. Anh cứ hơi nghiêng xuống một tí đi vì Weißt du, viele Mundzylinder. Ohne uns zu fragen. Leni hat die Küche geschafft. đến nuôi lé. Đúng rồi. Thế là gì? Chùa trắng, chùa chú vàng, chùa gà mình, chùa lá chanh. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11. Làm bánh trứng. Ba đứa chơi rất là hợp. Ja, schon, aber anstrengend. Nhiều. Ngủ. Có tiền mới thuê được. Nhà mình sao để tranh khách hãng nó gửi lên này. Được, ok. Miếng giữa. Tám cái luôn mà nhá. Yep. Sương chỉ hầm bỏ vào hầm đấy nó ra cái nước ngon thôi. Không phải để bao nhiêu nó mới đông ạ?
mới phải vớt ra. Canh một nêm hạt tiêu, nước mắm, miếng múc cho nó đẹp. Măng khô. Xin không cho xào cái này trước xào rồi cho măng vào xào. Cô Hiền là dân làm nem chua mà. Nó sôi lên một tí. Đấy, mình phải rửa, ép nó vào thì nó sẽ lại đẹp. Nha, nó lại ok. Cái nồi này lên như này này, nhưng mà em để nó đều. Khoan dậy. Uống chắc là nó bác thì bác hay trùng vào bên trong cho nó khô. Baby đỡ khô chưa? Xanh. Chín rồi. 5 phút nữa. Xong đó còn bày những quả đấy. Đầy đặn như thế đâu.
Was ist das? Mình để ít miếng thôi ạ con. Thế nhé. Cho bác Hạ em một cái đĩa nữa xong để bác uống. Được chưa? Đẹp chưa? Đẹp. Và mua trong trắng và ngoại tận như là chưa? Bánh trưng với xanh. Người kia là người trẻ là người già. Bánh trưng bây giờ có 15 đồng rồi, trước 5 Nghĩ là 10 đồng. đúng rồi. Nêu ở đấy. Nước của cái nắp lên Hier, sechs. Mach mal einen Überblick. Da? Ja, in Marokko. Hallo Alexia. Hallo. Oder du brauchst. Das ist aber auch zu dunkel. So, Levi, now, for the protein now. Oh, style. For the Protein. Cái lớn đâu? Trotzdem nicht wert. Dạ, ok, thực ra thịt nữa. Đây thì sẽ ống nhé. Rồi, không rồi. Let's go. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Let's go. Chúc mừng năm mới. Kiểm tra chất lượng sản phẩm cho bác là miếng là bánh trưng. Luộc thì rất rồi. Bánh trưng. Nhỏ thôi. Luộc bây giờ.